gạo của mãi mãi không đổ tới nàng. Vạn dặm tương tư vì ai, tiếng mõ vang lên phũ phàng. Chùa này không thấy bóng nàng, bồ đề chẳng muốn nở hoa. Dòng kinh còn lưu bản chữ, bị ngạn phủ lên mây tu. Hồng trần hôm nay xa quá, ai ô không thể giải bày. Hỏi người xa đi vì đâu, chẳng chân không thể quay đầu. Mộng này tan theo bóng phận, trả lại người áo cà sa. Vì sao đủ ta không đủ,